Các bạn ạ, thời ông bà chúng ta yêu nhau thì vẫn chưa hề có xe máy, tivi và chỉ cần chạm tay nhau một giây thôi thì có thể nhớ nhau cả đời. Và ngày nay thì với sự hỗ trợ của công nghệ sẽ đem con người đến gần nhau hơn và giúp các cặp đôi có thể gắn kết và giúp tình yêu của chúng ta thăng hoa hơn. Sau đây sẽ là top 5 ứng dụng mà từ thời ông bà chúng ta vẫn chưa có, giúp các cặp đôi có thể gắn kết hơn bao giờ hết. Không biết các cặp đôi yêu nhau hiện nay thì sẽ chọn cho mình ứng dụng tin nhắn nào trong hàng vạn những ứng dụng tin nhắn đang có hiện tại. Còn riêng với mình thì mình vẫn luôn trung thành với LiveChat, một ứng dụng tin nhắn đặc biệt dễ thương và bựa với cặp đôi gấu Brown và thỏ Connie. Bất cứ lúc nào bạn cũng có thể chia sẻ hình ảnh, video, tin nhắn thoại và cả những thông tin vị trí qua Live. Từ đó thì bạn có thể dễ dàng chia sẻ mọi thông tin với người ấy một cách nhanh nhất. Một trong những điểm gây ấn tượng nữa của Live với người đó chính là giao diện thân thiện, đơn giản và dễ sử dụng. Ứng dụng này thì được tích hợp những tính năng timeline, cho phép cập nhật những thông tin từ bạn bè và lưu lại bình luận. Đồng thời thì Live Video Call còn hỗ trợ giúp cho người dùng có thể thực hiện những cuộc gọi video và phù hợp với liên lạc và họp nhóm. Live còn cung cấp hơn 10.000 sticker và những biểu tượng cảm xúc thay cho lời muốn nói, sẽ giúp cho cuộc trò chuyện của các bạn thú vị hơn. Ngoài ra thì ứng dụng này còn có hẳn một sticker shop là nơi chứa đựng vô vàn sticker độc đáo và chỉ riêng ở Live mới có. Ở thời ông bà chúng ta, khi đi công tác xa hoặc là phải di chuyển nhiều nơi để nhận được thư của người thân thì có khi phải mất đến hàng tuần hoặc thậm chí là cả hàng tháng để có thể liên lạc được với nhau. Còn với những hình thức như là điện báo hay gọi điện thì lại rất đắt đỏ. Đối với những cặp đôi yêu xa thì Skype chắc chắn sẽ là liều thuốc nuôi dưỡng tình yêu và là sự lựa chọn hàng đầu cho sự tiện lợi và ổn định, giúp các bạn trẻ có thể giữ liên lạc và gặp mặt nhau. Bởi vì chỉ cần nhìn vào mắt nhau và lắng nghe là đủ an tâm rằng chúng ta đang gần nhau rồi. Điểm hạn chế của Skype là một nền tảng video call dành cho máy tính đầu tiên, vì thế nó khá nặng. Mặc dù vẫn có app cho điện thoại nhưng nó không hoạt động tốt như trên máy tính. Vì thế nhiều cặp đôi vẫn chọn Facebook Video Call như một giải pháp để kết nối bất cứ nơi đâu. Thay vì theo dõi nhau trên Facebook với những hình ảnh được trau chuốt hay những caption kỹ càng khó đoán ý đối phương thì với Snapchat mọi thứ lại rất thật và tự nhiên. Ai hay nghi ngờ đối phương thì sẽ an tâm hơn với những hình ảnh thật như cuộc sống từ Snapchat. Snapchat là ứng dụng tin nhắn và chia sẻ trạng thái với nội dung video hoặc hình ảnh, được ra mắt lần đầu tiên vào năm 2011. Ứng dụng được chia làm hai phần: nhắn tin gửi video tạm thời cho nhau trên trang cá nhân và cũng như là update cá nhân tạm thời. Có nghĩa là tất cả các nội dung video hay ảnh sẽ chỉ tồn tại trong một khoảng thời gian ngắn trước khi nó biến mất mãi mãi. Cách duy nhất để người dùng có thể lưu lại nội dung và hình ảnh gửi đến là chụp ảnh màn hình. Và ngay cả chụp màn hình, Snapchat vẫn thông báo cho đối phương biết là bạn đã chụp màn hình. Hơn nữa là khi nhắn tin với nhau trên Snapchat thì hai người hoàn toàn phải tập trung vào nhau, bởi chỉ cần lướt qua không để ý vài giây thì tin nhắn sẽ tự dưng biến mất. Bên cạnh đó thì những nội dung nhạy cảm hai bên chia sẻ với nhau hoàn toàn sẽ được xóa trong một thời gian ngắn và sẽ không sợ ai nhòm ngó nếu vô tình động vào điện thoại của bạn. Loveby, Beam Together hay là Love Together là những ứng dụng đếm ngày yêu cực kỳ thú vị trên smartphone, giúp các cặp đôi có thể đếm số ngày yêu nhau mà không cần vất vả, cần đến lịch hay là bỏ lỡ những dịp đặc biệt. Loveby là một quyển nhật ký tình yêu dễ thương dành cho tất cả các cặp đôi. Ngoài công việc đếm số ngày yêu nhau thì điểm làm nên sức hút của Loveby là giúp các cặp đôi liên lạc, tán gẫu riêng tư, gửi cho nhau những thông điệp tình yêu dưới dạng thẻ cào rất thú vị. Đối với Beam Together thì ngày yêu của hai bạn sẽ được hiển thị trên widget, khu vực thông báo hoặc màn hình khóa. Giao diện của Beam Together rất đơn giản, trực quan và dễ dàng làm việc tương tác. Người dùng được quyền tạo nên một bộ sưu tập với những hình nền khác nhau cho tình yêu của bạn có thể thay đổi thường xuyên. Cuối cùng, nếu như bạn còn chưa tìm thấy một nửa của mình thì tại sao không thử tìm đến với những app hẹn hò? Tinder là app hẹn hò tiêu biểu trên điện thoại, nơi mà người sử dụng sẽ lần lượt quẹt trái nếu không thích và quẹt phải nếu thích bất kỳ một profile nào hiện lên, và bạn chỉ có thể nói chuyện với người kia nếu họ cũng quẹt phải với bạn. Tinder cho bạn một quyền lực vô hình, đó là quyền lựa chọn người nói chuyện với mình, quyền đánh giá người khác qua vẻ bề ngoài chỉ qua 5 bức hình trên mỗi profile và phần giới thiệu nhằm mục đích thả thính dài đến 156 ký tự. Tất cả những điều trên được gói gọn dưới ngón tay cái của bạn. Sau một ngày căng thẳng ở chỗ làm việc với những deadline bị trễ, những lời của mắng của sếp hay là những vệt cà phê đổ trên áo thì bạn sẽ không thể ngờ được điều khiến cho mình vui vẻ hóa ra chỉ đơn giản là lên Tinder đi chợ, thả thính và lựa cá, rồi hy vọng là một tình yêu lớn nào đó ngoài kia sẽ đến với bạn. Với những ứng dụng mà từ thời ông bà chúng ta chắc chắn vẫn chưa có thì hy vọng là sẽ giúp tình yêu của các bạn trẻ ngày nay ngày càng nồng nàn, lành mạnh và thăng hoa hơn. Nhưng đừng để công nghệ làm tình yêu của chúng ta mệt quá đi thôi nhé. Hãy để tình yêu của chúng ta lúc nào cũng đẹp như thời của ông bà chúng ta vậy. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.